hát cái gì hả? Hát cái gì mà vợ được một và bồ được hai hả? À đây là Xuân Đức hát. Làm sao anh dám hát như thế? Hát được thôi. Ai trên đời mà chẳng sợ vợ, chẳng sợ vợ thì sợ ai? Thuở còn bé thì sợ má, mà khi làm cha thì sợ vợ. Vô sinh viên thì sợ nợ, nợ thì nợ mà chơi thì chơi. Vợ là đấng tối cao hay là có những sự tưởng, nhưng mà ta kết thành bạn cho đời đơn. Đi ra ngoài cửa mang hết chân màn quần áo vào. Nhanh. Nhớ đội vợ lên đầu là trường sinh bất lão anh em nhé.